cửa hàng 3x2 mọi người ạ. Các bạn có chuyên nghiệp kia mình hàn mọi người là mình hàn cơ 2,5 là bao nhiêu anh chỉ dòng thôi. Khi mà hàn thì máy đồng hồ của máy không hề nhảy dòng cho mọi người. Máy vẫn dòng của điện mình hàn chỉ bao nhiêu nó nhảy bấy nhiêu.
dòng như thế. Thì còn máy này thì hôm nay thì do hôm nay mình chỉ có test qua một cái hay nữa và một cái bay đi hai thôi. Thì ở clip tiếp theo mình sẽ test xem hiệu suất làm việc thực sự của con này nó như thế nào. Thì ở clip đấy thì mình sẽ test qua 3D2, thì mình sẽ hàn qua 3D2 liên tục đến khi nào mà máy báo đèn là báo OC này là máy báo quay hiệu suất làm việc ấy, thì mình sẽ biết được xem là hiệu suất làm việc nó được bắt đầu thì chắc tầm khoảng lâu lâu đấy. Để ủng hộ kênh là xin mọi người nhớ ấn nút đăng ký để có các video mới nhất về mình. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người.